Vẫn là kênh Bào Trắng Johnny đây các bạn ơi. Mấy hôm nay anh em mình chậm ra clip á, là do đang chế tạo con siêu phẩm này. Đây là con địa hình ATV, được anh em mình cải tạo từ động cơ xăng 800cc thành động cơ điện 3kW. Chuyên đi phục vụ các cái điểm check-in cắm trại trong vùng sâu, vùng xa, rừng núi và những địa hình rất là hiểm trở như các bạn. Những chỗ mà xe lớn vô không được á, thì đây em nó đã phát huy tác dụng. Sẽ đồng hành cùng kênh Bào Trắng Johnny nha mọi người. Đây mình xin giới thiệu sơ qua tổng quan về em nó. Đây là khối động cơ trái tim của em nó đây. Mình thay cái động cơ 800cc 2 piston thành cục motor không chổi than 3 pha. Đây, 3kW. Đây là hộp số. Rất là ok. Hộp số cũ của em nó thì mình vẫn giữ lại. Bao gồm số tới, số mạnh. Đây là cầu trước, đây là khối pin 80V 80A. Đây DC motor, hộp số. Em này chuyển động 4 bánh đây. Đây Kênh chuyển động 4 bánh. Vi-sai. Hệ thống dẫn động cầu trước và cầu sau. Đây mọi người. Hộp số vẫn giữ nguyên. Đây là số mạnh, số nhanh và số dê. Nhưng mà chuyển qua động cơ điện rồi á thì mình không cần phải làm số dê nữa, tại vì động cơ điện nó tự dê luôn. Đây mọi người. Đây. R, dê. Tất cả đều điều khiển bằng điện hết. Đây là hiện tại mình đã sạc 81. Mình đã sạc đủ 100% pin. Thì đây là khối động cơ cũ của em đó, động cơ xăng đây. 2 piston 800cc rất là mạnh, vòng tua lên đến hơn 10.000 vòng trên 1 phút luôn đó nha. Rất là mạnh mọi người. Nhưng bây giờ là mình đảo qua động cơ từ xăng qua điện các bạn. Bây giờ thì anh em mình sẽ đi test sức mạnh của em hút nó với các cung đường vượt lên các đồi cát trắng, và đồng thời sẽ tính được chạy xe cự ly bao xa trong một lần chạy nha các bạn. Ok. Rồi chúng ta bắt đầu đi nha. Let's go.
đến xe vàng màu trắng rồi nghe các bạn. Quãng đường mình đi là 6 cây. Mức tiêu hao là hồi nãy ở nhà là 81V, bây giờ còn 80V, có nghĩa là cỡ khoảng 5% pin. Để mình coi cái động cơ thử nha các bạn. Ồ, không nghe luôn. Ấm không? Ấm hay nóng anh? Chỉ có cảm giác là hơi ấm thôi các bạn. Đây, tay mình vẫn còn sờ được, có nghĩa là mình chạy tốc độ đó là không nghe gì hết á. Ok. Bây giờ là anh em mình bắt đầu chạy lên đồi cát, test thử động cơ trên đồi cát trắng nha các bạn. Test sức mạnh của em đó. Rồi. Ok, let's go. Rồi các bạn ơi, bây giờ là mình bắt đầu mình chạy lên đồi cát trắng, mình vô số lại nha, về số 1 nè. Đây các bạn. Rồi. Vô 2 cầu nha các bạn. Rồi. Mình lên nha. Rồi, bây giờ đổi tay xế thử chạy lên nha các bạn. Rồi, dốc là cao ấy. Chạy rất là xa rồi, em chuẩn bị cố gắng lên dốc đây các bạn. Rồi, sẽ tiếp tục di chuyển lên nha các bạn ơi. Đây là đồi Cát Bay nha mọi người, dốc rất là cao và đứng. Chúng tôi đang hết sức cố gắng các bạn ạ. Tài xế chúng ta đang tìm chỗ để bắt đầu có trớn để lên tiếp. Chúng tôi lại mở con đường mới để chạy lên. Đây là đỉnh rồi nha mọi người. Bây giờ xe đang bắt đầu chạy lên. Chinh phục đỉnh đồi Cát Trắng thành công nha các bạn. Cuối cùng chúng mình đã lên được rồi. Rồi. Cuối cùng cũng chinh phục được cái đỉnh dốc cao nhất ở đây rồi. Hồi nãy do cái dốc kia nó tức quá, với lại bánh xe cứng quá. Đúng rồi các bạn. Sau khi chỉnh sửa một chút mình đi cái dốc lai hơn thì đã lên được thành công. Sức mạnh cũng ok, đủ đáp ứng. Một cái kinh ngạc á.
xe tiêu thụ khoảng 15% pin. Quãng đường từ lúc xuất phát đi đến xe dàn màu trắng này là hơn 6 km, là tiêu thụ 5% pin nữa. Thì tổng cộng là nãy giờ là xe mình tiêu thụ khoảng 20% pin. Đúng rồi. Từ đó mình có thể suy ra được là em đó có thể đủ đáp ứng để cho các hành trình tiếp theo của anh em mình. Mọi người ở clip sau anh em mình cùng em nó sẽ đi trải nghiệm thực tế trên những cung đường mới nha.